Chào các bạn, hôm nay mình sẽ vào bếp và làm món thịt lợn bọc sả chiên. Nguyên liệu mình cần chuẩn bị thứ nhất là thịt lợn xay, mình chuẩn bị 300g. Tiếp đến là sả, mình chuẩn bị 7 củ sả. Trong đó là mình sẽ dùng một củ sả thì nữa mình sẽ xay nhuyễn hoặc là băm nhuyễn để ướp thịt. Hành tím 2 củ. Và ngoài ra các bạn chuẩn bị cho mình gia vị là bột ngọt, mì chính và nước mắm nhé. Hành và sả mình sẽ đập dập, sau đó mình băm nhỏ nhé. Bây giờ mình sẽ ướp thịt nhá, mình sẽ cho hành và sả vào ướp cùng. Bây giờ mình sẽ nêm gia vị này. Các bạn cho mình là 1/2 thìa phở bột ngọt này. Tiếp đó là 1/2 thìa phở nước mắm và một chút bột canh. Các bạn nêm vừa nhờ thôi cho mình, bởi vì tí nữa thịt của mình sẽ chấm qua nước mắm nữa. Sau đó mình sẽ trộn đều và ướp 15 phút nhé. Cái phần sả này thì mình sẽ dùng cái chày hoặc là cái búa, mình sẽ đập dập cái phần đầu đó. Để tí nữa khi mà mình bọc thịt ý, thì cái tinh dầu trong sả nó sẽ ra và làm cho thịt của chúng ta rất là thơm. Như này là được nhé các bạn. Công đoạn tiếp theo là mình sẽ bọc sả nhé. Mình sẽ lấy một lượng thịt vừa đủ để trên tay như thế này này. Sau đó các bạn nắm chặt vào cái phần sả ấy. Đó, như thế này là được. Mình đã được một thanh thịt bọc sả rồi đấy. Đây là cái phần thịt bọc sả mình đã hoàn thành xong. Nhìn rất là hấp dẫn phải không mọi người? Chưa rán nhưng mà đã rất là hấp dẫn rồi. Mình sẽ cho vào đây là 100ml dầu ăn. Mình đun cho cái phần dầu nóng lên nhé. Sau khi mà dầu nóng mình sẽ cho cái phần thịt vào mình chiên. Mình sẽ chiên với lửa trung bình thôi, để cho cái phần thịt nó sẽ chín từ từ. Sau đó mình sẽ lật từng mặt nhé. Khi mà cái phần thịt của mình vàng như thế này là được rồi, mình sẽ bỏ ra đĩa. Vậy là cái phần thịt bọc sả chiên của mình đã hoàn thành xong. Mùi rất là thơm. Món này thì mình sẽ chấm với nước mắm chanh tỏi ớt nhé. Hy vọng là những gì mình chia sẻ thì các bạn sẽ làm cho gia đình mình một món ăn ngon và lạ.
Xin chào và hẹn các bạn ở các video tiếp theo. Bye bye!